Good morning, everyone. Chào quý vị. Next week is we have the Dharma chat. Tuần sau đó là có cái đại bị sám, một cái vị tới tham dự. We invite you to come and repent. Tới tham dự và sám hối. I meant to tell this story about repentance, about the story, but usually the Dharma chant is so long. Thường thầy muốn thầy tính kể câu chuyện rồi Đại bị sám, lúc Đại bị sám, nhưng đều thường Đại bị sám nó dài quá, khi nào xong cũng hết thì giờ. So by the time we're done with the great compassion repentance, there's not enough time left because we need to prepare to go to lunch. Thành ra kể không được. So this week, I think I tell you the story, so the next week we don't have to talk Dharma anymore. Thành tôi nghe thầy nói Pháp, rồi tuần sau thầy nghĩ. Okay, it's a story about vengeance, trả thù. Back then, in China, in nước Hoa đó, in the warring states time, cái thời mà từ xưa đó, người ta hay có cái chuyện mà mấy cái nước nhỏ nó qua nó đánh nhau, nó chiếm đất nhau. So there was I don't know the Chinese word, so we just use Vietnamese. Đọc cái chuyện này tiếng Việt chứ không phải tiếng Hoa, thành không biết tiếng Hoa là gì. There was a man by the name of Yu Nhượng. I'm going to call it DN. Okay, Yu Nhượng. He was a subject of a small king by the name of Trung Hàn. He was làm tôi cho một cái người vua chúa tên là Trung Hàn. And later on, Trung Hàn's enemy, ông địch thủ của Trung Hàn tên là Chí Bá, qua chiếm đất. He invaded Trung Hàn's the king, the small king's country, and killed him. Mà tên Chí Bá mới qua chiếm đất và giết Trung Hàn. Okay, and so this man here, our hero, Dian, became a subject of the next king. Thì ông Trung Hàn này, ông Dư Nhường này mới trở thành làm thần cho cái ông Trí Bá. Okay, and later on, there is another group of enemies of Trí Bá. Thì sau có một cái nhóm thù Trí Bá. The few kings got together and invaded Trí Bá's country and killed him. Thì sau này có một cái nhóm vua đó, tiểu vương đó, họ hợp lực lại tại thù Trí Bá, qua Trí Bá, xâm lăng đất Trí Bá và giết Trí Bá. Okay, one of the king is by the name of Tương Tử. Một bà trong vua đó tên là Tương Tử, tiểu vương đó tên Tương Tử, thù Trí Bá dễ sợ. And he was so vengeful with Trí Bá that he took Trí Bá's skull, mà lấy cái đầu sọ của Trí Bá đó để mà, xin lỗi quý vị, để mà dùng, ngày xưa không có cái toilet, nó dùng cái đó để buổi tối mà dùng để mà đi tiểu. So back then there is no toilet, no running water, so he would use the skull of Trí Bá as a urinal at night. Okay, that's how much he hated Trí Bá. How much Tương Tử hated Trí Bá. Từ xưa ông Tương Tử ông thù Trí Bá như vậy. So now Yu Nhượng, he's remember that our hero was running for his life, was hiding in the mountain. Thì ông Yu Nhượng ông mới trốn ở trong trên núi đó, nghe được rằng ông Tương Tử mà
nhục mạ cái ông Trí Bá như vậy, dần dễ sợ. When he heard, when Dian heard how his ex-boss was treated by Tương Tự TT, he was very upset. He vowed to take revenge on his master, thù, và thề nguyền rằng sẽ trả thù, hay ông chúa mình trả thù. Okay, so did Dian do? Thế ông Dư Nhượng làm gì? He disguised himself, giả nhạc. He even became a prisoner of TT, trở thành một cái tù binh của cái Tương Tự, and volunteered to work at cleaning the toilet. Mới xin làm đi chùi cầu tiêu cho Tương Tự. Waiting for a chance to kill him, để mà tìm cơ hội để giết Tương Tự. This is how people of the ancient times go to the extent of taking revenge. Từ xưa ta thù Ấn Độ như vậy. And so one day TT was going to the toilet. Một ngày kia Tương Tự đi cầu tiêu. And all of a sudden he felt very, very, very strange. Mọi như cảm thấy cái lòng nó bất kinh. So he called his people and said, go and check the people around here. Bên sai thuộc hạ đó, coi thử những người xung quanh ra sao. And they caught, sure enough, they caught Dian, bắt được Dư Nhượng. Okay, and recognize Dư Nhượng as they recognize it, mới nhận ra được Dư Nhượng. So Dư Nhượng Dư Nhượng hoàn toàn có sợ sệt, cầm cái dao này trong tay mà hầm muốn nhảy tới mà giết Tương Tự. So Dian was the least scared. He was holding a knife, waiting for a chance to jump and kill TT. Okay, his master's enemy. So of course, Tương Tự TT's men couldn't wait. They were waiting for Tương Tự order to kill this assassin. Thì thuộc hạ của Tương Tự sẵn sàng lâm le tính chạy tới làm thịt cái ông Dư Nhượng để bảo vệ cho chúa của mình. And so TT says, no, his boss died without any descendants. Thì Tương Tự mới nói không, để yên đó. Tại sao vậy? Tại cái ông Trí Bá bị chết, bị ta giết rồi, mà không có con cháu gì hết. Okay. So my enemy, I killed my enemy. He has no offspring. He has no children. He has no grandchildren. They're all killed. Therefore, it is fair that his subject, out of loyalty, take revenge upon him. Nói là vì cái người này mà trung thần, thành ra tìm cách trả thù cho ông chúa mình là cái chuyện đáng phục. Cái người là người hiền sĩ, tha cho nó đi. So this is a loyal subject. That's free. Okay? Thành ra như vậy mà Dư Nhượng mà thoát chết, bỏ chạy. So that's how they let Dian go. And Dian, did he give up? Dư Nhượng có bỏ cuộc hay không? No. He came back. What did he do? Dư Nhượng á được thoát mạng một cái, thoát chết một cái là cuộc sống thứ nhiều của Dư Nhượng đó. This is second life now. So what did he do? He shaved his eyebrows. Cạo lông mày, cạo đầu, cạo tóc. I have to tell you he shaved his eyebrows first, because if I told you he shaved his hair, you think he become a monk. No, monks do not take revenge on people. Thì nói cho quý biết mấy người thầy tu không có trả thù đâu. Okay? Thành mới kể cho quý biết là cạo lông mày trước, cạo tóc sau.
Okay, and then he worked as a postal delivery man, so that his skin becomes darker. Với đi làm người đưa thơ thì cái da nó đen lại. So they can recognize. Oh no, it's not postal delivery man. Back there's no such a profession. Đi làm ruộng thì phải. So actually, in the truth, he became he worked in the field so that his skin become darker. Remember, he used to be an official. Trước ông này làm quan, da nó trắng, bây giờ ra làm ruộng, da nó đen lại. So that's how he changed his look completely. Hoàn toàn đổi cái thể diện của mình, cái mặt của mình. And his wife ran across him. Bà vợ gặp ông. He says, "This man here doesn't look my husband, but he sounds like my husband." Bà vợ nói cái ông này, cái giọng ông này thì giống chồng tôi, rồi cái mặt thì không giống chồng tôi. So what did he do? Thầy Duy Đường mới làm cái gì? He swallowed charcoal to change his voice. Ông kia mới nuốt than hồng để mà đổi cái giọng mình. Cái thù dễ sợ. Can you imagine how vengeful this person can be? And so what did he do? Now no one could recognize him. Không ai nhận được hết rồi. Okay. He would then hang around a bridge waiting for TT to go by to have a chance to kill him, to assassinate him. Anh đợi, mỗi ngày tới cái cầu đó đứng đợi cái cầu, núp dưới cái cầu, đợi ông tương tự như ngang để mà ám thích cái ông tương tự. And one day TT rode by. Một ngày kia tương tự cởi người đi qua that bridge, đi qua cái cầu. And all of a sudden, TT's horse started neighing and panicking. Bỗng như con ngựa của tương tự lập tức hét, la hét in ỏi, sợ sệt dễ sợ. So what does TT do? Tương tự làm cái gì? He says, DN must be around here. Chắc chắn có thằng Dự Nhượng ở đây rồi. So he ordered his men to look for DN. Mấy sai đầy tớ, mấy người xung hữu tạ hữu đi kiếm tương tự, đi kiếm Dự Nhượng. And they found Dự Nhượng underneath DN, underneath the bridge. Bắt Dự Nhượng ra bắt gặp Dự Nhượng đang trốn dưới cầu. Drawing up, đem lên gặp tương tự. And drawing up to the boss. The boss says, there you are again. Oh, it's you again. No, té ra cũng ông là nữa. And he says, and về do tương tự mới nói với Dự Nhượng. So TT told DN, okay, he says, I don't understand. Tôi không hiểu. When you work for your first boss, khi mà ông làm việc cho cái ông chúa đầu tiên đó, ông chúa chỉ nhìn vào giết ông chúa, xong ông này làm việc cho ông chúa này, ok, mà sao ông không trả thù cho cái vị chúa đầu tiên? Why is it your first boss? You work for the first boss. The second boss came along and killed him, and yet you work for him, and you didn't take revenge upon him on the second boss. Why do you after me? Tại sao trả thù tôi? Tôi làm gì ông trả thù tôi? What did I do to you? And he says, so DN Dự Nhượng mới trả lời. DN says, my first boss employed me as a lowlife, as an ordinary. Ông vua đầu tiên, chúa đầu tiên của tôi đó, coi thường thôi. Tôi ở với ông là một cái người thường thôi. So I work for him as an ordinary person. But my second boss treated me like a great man. Therefore, I stay with him as a great official. Ông chúa thứ nhì tôi ấy, là trọng vọng tôi, coi tôi như là quốc sĩ. Thành ra tôi làm việc với ông, ở với ông như là một cái thần. Rồi thôi thành trung thành. And since you killed him, it's upon me, a loyal subject, to take revenge upon you. Nói là bây giờ bây giờ ông tới ông giết ông chúa thứ nhì của tôi, là tôi là người trung thành,
trung thần thì phải trả thù cho Chúa chứ. Okay, because there is a Chinese saying, đời xưa có một cái câu, the loyal subject will give up his life to revenge his king. Đời xưa người trung thần đó, tôi trung đó, thì phải liều cái thân để mà trả thù cho Chúa. And similarly, the loyal wife, giống như cái bà vợ mà trung thành đó, thì cũng vì chồng mà làm đẹp. So similarly, like the loyal wife would be, for the sake of her husband, would put on makeup to look pretty. Hey, this is Chinese, okay? Cái này là văn hóa người Tàu và người Việt Nam. So TT, cái ông tương tự mới thở dài. He says, TT sighed and says, you know, I respected you as a loyal subject. Trước tôi tha ông một lần tại vì tôi tôn trọng cái lòng thành của ông. But this time, I don't think I can let you go anymore. Lần này tôi không thể tha ông được nữa đâu. Lo mà liều mạng đi, lo mà liều đi. And so Dian, the hero, ông Dương Dương mới nói, tôi hiểu, I understand. Okay. I understand where you're coming from. Tôi hiểu cái ông tôi nhưng điều tôi chỉ yêu cầu một chuyện thôi. I only ask for one request. If you can do this for me, I will die gladly, without any resentment. Tôi sẵn sàng chết, nhưng ông cho phép tôi làm một chuyện này. Ok, mà tôi không giữ cái lòng thù đâu. Ok. And so thì tương tự người hỏi ông muốn cái gì? Cái nguyện vọng cuối cùng của ông là cái gì? What is your last wish? He says, the hero says, can you remove your outer garment so that I can stab before I die? Okay. Tôi nói yêu cầu ông tương tự đó, cởi cái áo bào ra thì tôi đâm vào cái áo này để trước khi tôi chết. So TT tương tự đồng ý lập tức, he took off his robe, outer robe, tương tự lập tức cởi cái áo bào ra, sai người đưa tới cho Dương, and send it over to Dian, and Dian took his knife and stabbed. Ông Dương cầm cái dao mà đâm một cách sung sướng. He was so happy, he was stabbing it and cried, I am able finally to repay my master's kindness to me. Bây giờ tôi mới có đủ cái cơ hội, bây giờ tôi mới có thể trả ơn lại Chúa tôi. And then after he stabbed a few times, đâm vài lần xong, stabbed his neck and killed himself. Tự đâm cổ một chết. This is how people of the old time express their loyalty. Từ xưa người ta trung thành với Chúa như vậy. Đôi khi người ta biết ơn, người ta làm ơn với mình không bao giờ mình quên cái ơn. When people are do us a favor, are kind to us, we never forget it. People never forget it, and they want to spend their lives trying to repay the kindness. Biết lòng cái lòng trung thành với ông Chúa để trả ơn lại người Chúa đã ban ơn cho mình. Okay, and this is highly regarded in the Chinese folklore as an example of loyalty. Bởi vì trong cái lịch sử người Trung Hoa đó, Dương Nhượng là nổi tiếng là trung thành, được đời đời thán phục. Okay, question? Yes, sir. Bad example of
Ông này ông nói cái này câu chuyện này dở rồi, cái dở. Yes, why is it a bad example of what? Crazy behavior. Cái này mấy người đã điên rồi. You really think so? It's shocking to Westerners, isn't it? Mấy người nhà Tây phương người ta không hiểu được cái chuyện này. It's crazy. These people are crazy. Mấy cái người này có những hành động điên rồ, right? You would never do that, right? How far would you go? Ông nói ông sẽ không bao giờ làm cái chuyện được như vậy. You wouldn't do that. What would you do? That's to show your loyalty. Or the loyalty is not even under consideration. Hôm nay mấy người da trắng người ta không chấp nhận cái chuyện đó được, nói cái chuyện nó điên rồ á. Quý vị nghĩ sao? And see, the Asians have a smirk on their face. They say, you Americans don't understand. Quý vị nghĩ sao? Có lý là không có lý? Cái nhóm phụ nữ này có chịu có làm có thấy cái chuyện có nghĩa là không có lý là không có lý? I ask the women, does it make sense to you women that you people do that? Nên nào không nên là? Yes or no? Yeah, nên là ba người đi rồi. Sao? Cô Nancy cô nói là thay vì trả thù á, chẳng ta yêu cầu sư phụ gửi ông đi theo phương cực lạc nó có lý hơn. But that's not available. Đời xưa nó làm không có chuyện đó được. Okay, what are you gonna do? Nếu không có làm sao bây giờ? Vấn đề là không có. It's not available. What do you do? Cái này là cái đời. We're talking about the times in the human culture, Asian culture. Cái thời này tới trước đó, là cái cách suy nghĩ ta như vậy đó. Okay. Back then, that's how people think about loyalty. This is what you're supposed to do as out of loyalty to your king. Từ xưa đó, cái lòng những cái người trung thần có những cái thái độ như vậy đối với ông vua. Là Stono. Vì như vậy bởi vậy từ xưa cái trong lịch sử người Trung Hoa ta phục hai người đó lắm. And back then actually the Chinese culture is very impressed with these two guys. It says number one, the hero is a very loyal subject. Thứ nhất ông Dừ là một người trung thần, rất là cái lịch sử nó rất là thơm tho. Okay, but on the other hand, the man tương tự is also highly regarded. Ngược lại tương tự một cái gì được người ta vẫn trọng như thường. Dù chưa muốn đi giết người. See, remember, even TT is a guy who invades and kills a lot of people and very cruel, okay, very vengeful. Mặc dù ông Tư là một người sát phu, người sát nhân, chuyên môn đi giết người, đi xâm lăng nước người ta, giết người, hành hạ người ta, ngược đại người ta, mà vẫn được cái trong lịch sử người Trung Hoa rất là tôn trọng. Tại sao vậy? Why is that? What is he regarded for? Được tôn trọng vì đây là một người minh chúa. He's highly regarded as a great king because he appreciates loyal subjects. Người minh chúa đó là biết trọng dụng cái người trung thần. And the great king would never do anything to would do things
commend the loyal subject by freeing the man and say, hey, I free you once already. You have made your name as a loyal subject, but I can't do that. I can't do it forever. Cái ông minh chúa này là biết trồng dùng, biết nhận để được cái người trung thần, thành tha cái ông gì nhiều một lần rồi, nói cho ông tha một lần để cho ông được nổi tiếng là làm trung thần. Điều lần này là ông sẽ tha được nữa nha. Lần này tha nữa là mình cùng mình dài. Okay. So he's known to be a great king, by the way. Yes, sir. Would be he be real weak, would be foolish. Tha lần thứ nhì là một cái người vua khờ, tại nó trước sau nó cũng giết mình, những cách nào nó tha mình đấy, một người phải chết. You know that one of them has to die. So that's why he cannot let go anymore. So he is a great king. Tại người này gọi là minh chúa, được lịch sử Trung Hoa công nhận là minh chúa. Okay. Sao rồi? Mấy ông vua toàn là người ác không này. Tham rượu này, tham gái này, tham tiền này, tham đủ. Yeah. So she says, in the history of the Chinese history, the Chinese kings and emperors are bad people. They are greedy for wine, they're greedy for power, they're greedy for money, they're greedy for sex, and they're killers. Yeah. Thì sao? Có gì hay mấy ông vua, có gì hay đâu. So what's so great about the Chinese kings and emperors? No, Master Hsien Chu joins the game. He said, yeah, it's nonsense. I agree with the Westerners. Cái ông thầy Hiền Trì ở xứ Mỹ là lâu quá, bây giờ thành người Mỹ rồi. Good point. So what he's talking about is it's okay to be loyal to the people. Mình trung thành với đồng bào thì nó còn có lý. Và nếu như ông vua mà không tốt, sao mình trung thành với ông vua là không? If the king, the president is not a good king or president, should we be loyal to him? According to text, no. Ông text hay là không? Cái gì nghĩ sao? Yes or no? Thầy tiếp vào thầy. Yeah. So back then, the emperors, the bad emperors, they only depend on their assistants, their officials, to rule the country. So these kings are bad news. Okay? Quý vị đồng ý như vậy không? You agree or disagree? You agree? Huh? If that's the case, how come we have such great culture? Làm sao như vậy thì nó có văn hóa nó hay như vậy? Không, tại vì đời xưa Đức Khổng Tử là cái người mà đã nói là mình phải trung thành với ông vua. Quý vị biết không? Đức Khổng Tử là người chủ trương như vậy. Tôi phải trung với Chúa. Because Confucius, okay?
is advocated which later became the basis of the major tenets of the Chinese culture is that you have the loyal subject. The subject has to be loyal to his king. It's from Confucius. Cái này từ Khổng Tử ra. Thì như vậy đúng là sao? Như vậy đúng. So she said, even if you have to be loyal to a bad king, that kind of thinking is not proper. She disagrees with that. Mà nếu như thầy hỏi ngược lại quý vị nghe, does it make sense to all of you? Quý vị đồng ý như vậy không? Does it make sense to you? This day, modern day, thời buổi là như vậy, right? Yes. Yes. It's the king is equivalent to the president nowadays. That's the thinking. The leader of the country, whether it's a king or president, same thing. You have to be loyal to the king or the president. But as long as he's the president, we're supposed to be loyal to him. That's the culture. That's the thinking. That's the value system. Anymore. Okay? But it's the same principle that Confucius advocates. You have to be loyal to the leader of the country. Mình, từ xưa Ngài Khổng Tử, Ngài dạy rằng mình phải trung thành với ông vua, tức là tổng thống thời buổi này. That's a value system. You're supposed to be loyal to the leader of your country. Mình phải trung thành với cái vị lãnh đạo của quốc gia mình. Just like in the past, there weren't that many good kings. Cũng như đời xưa, ông nói thời buổi này tổng thống có tổng thống giỏi nữa. Thầy nói cũng đời xưa cũng vậy. Đại đa số những vị vua đời xưa đều là vua tệ, người tệ hết. The majority of the kings back then in a history of kings, whether it's in China or in Vietnam or in Europe, they're all bad kings. They're all bad kings. Now, why did Confucius advocate being loyal to your leader? Tại sao ngài Khổng Tử này lại đề xướng là mình phải trung thành với ông vua? Why is that? So shouldn't we then be loyal to the president? You agree or disagree? We have to have more work in the work. But some people follow the president, they follow him the order. No, you shouldn't be following. Mấy ông tổng thống mà dở, ông vua mà dở như vậy mà cột phải trừng trị họ. Okay, you agree with that? Cái gì nghĩ như vậy là không? My master advocates loyalty to the country. Okay, Ngài Tiến Hóa, Ngài chủ trương là phải trung thành với tổ quốc. He didn't quite go out and say that I am loyal to the communist leaders. Ngài không có nói là tôi trung thành với là những người lãnh đạo bên cộng sản. Không nghĩa là tôi là người Tàu, tôi sẽ trung thành với người nước Tàu. I'm loyal to my country.
But it's no different than the old time. Cái việc biết đời xưa cũng như vậy đó. Thời buổi này á, mình cũng không biết, mình với tổng thống mình đâu có biết gì ông tổng thống làm gì đâu. Cái đời xưa cũng vậy, người ta đâu biết ông vua làm gì đâu. It's no different from now than from the old time. Just as today we don't know what the president is doing, what he's doing to run the country, same thing back then. Why would Confucius advocate loyalty to your king? Tại sao Khổng Tử là khuyên là nên trung thành? Why is that? Huh? Not quite. Not quite. Ông nói như vậy có trật tự. It's not the main reason. Không phải lý do quan trọng nhất. What is the reason why you need to be loyal to your king? Tại sao mình phải trung thành với ông vua? You only look at what's right and wrong. Quý vị chỉ nghĩ tới đúng với là sai thôi. What Confucius teaches, Đức Khổng Tử dạy á, là không phải đúng với sai. It's not about right and wrong. Let me go to a small scale. Bây giờ thầy nói về cái phạm vi nó hẹp hơn một tí. Let's say you work for a company. Ví dụ quý vị làm việc cho một cái công ty, hoặc làm chủ công ty, hoặc làm việc công ty. Okay. At that small environment, you have to be loyal to the owner of the company. Trong cái hoàn cảnh như vậy, quý vị nên trung thành với cái người chủ hãng. Agree, disagree. You see why you should be loyal to the owner of the company you work for. Am I correct? Quý vị đồng ý là mình nên trung thành với ông chủ của mình, đúng không? Agree, right? What about your boss? Còn người sếp mình sao? Should we be loyal to our boss? Oh no. Even if the boss is a bad boss, should we be loyal to the boss or not? Bây giờ nếu như ông sếp của mình là người sếp dở, mình có trung thành với ông sếp là không? No. Up to a point. Okay? Up to a point. Nó tùy. What does Confucius say? Khổng Tử sẽ nói gì? Mình vẫn trung thành với ông sếp của mình như thường. Confucius would say, you still are loyal to your boss. Why? Tại sao như vậy? Tại sao như vậy? Why is that? If your boss is completely a bad person, mà ông boss mình là rất là xấu, tệ dễ sợ, okay, ngược đãi mình, abuses you and unfair to you, you still loyal to your boss, mình vẫn trung thành với boss mình. Tại sao như vậy? See, now you can identify why, right? Bây giờ quý vị thấy cái phạm vi nhỏ, quý vị hiểu được cái lý do. Okay, why is that? Tại sao mình trung thành vậy? Because he's the one who signs your check. Mỗi tháng á, quý vị mặc dù ông là người xấu, ông là người xấu nữa, vẫn là người ký sách để mà trả tiền cho quý vị, để đem tiền về nuôi cho vợ, nuôi cho chồng. Ông làm ơn mỗi tuần mà không có ông ký cái sách, làm sao có tiền mình xài bây giờ? Right? Without your boss agreeing to sign a check for you, signing your paycheck, you will not get paid. You cannot feed your family. Agree, disagree. Thì mặc dù ông là người boss xấu đi nữa, ông vẫn người đang làm ơn cho mình như thường. He still doing you a favor because he gives you a job and pays you. Ông người làm ơn mình, ông là cho mình công việc làm và trả lương cho mình. So that you have your dignity as a human being, as a wife, as a husband, right? Thành người ta cho mình cái ân huệ, cho mình cái sự tự trọng, làm con người chồng, người vợ để mình lo cho gia đình của mình. Don't you call that doing you a favor? Okay. Shouldn't you be loyal with that person? Như vậy mình nên trung thành. Yes. Ông nói là cái đó là với cái phạm vi của hãng thì được, mà nói về phạm vi của tổng thống với vua thì không được. Okay, agree, disagree. So you agree that you have to be loyal to the boss, even though your boss is a bad person, is a bad boss.
Này quý vị đồng ý với thầy, mặc dù sếp mình là người sếp dở, bất tài, vô tướng, mình vẫn trung thành người ta như thường, right? You agree? The image your boss is a bad manager, is a bad boss, it's unfair to you and abuses you. You have to be loyal to that boss. Why? There's one more reason. Có một lý do khác tại sao quý vị trung thành với người boss mình. What's another reason? What's another reason? Tại vì mình như vậy là mình đang tạo cái đạo đức, mình đang sống trong đạo đức. Okay, because you live in a virtuous way, you behave virtuously. Okay, and therefore all the bosses would see you and would want to hire you. Tại vì trong tương lai những cái người sếp khác thấy cái đức tính của mình sẽ muốn chụp mình, xài mình. So it's to your advantage to be loyal to your boss, even though your boss is a bad boss. Là đối với mặc dù ông sếp mình rất là xấu, rất là tệ, nhưng mình vẫn trung thành như vậy. Tại sao như vậy? Mình có lợi. Sau này những người sếp giỏi đó thấy mình sẽ muốn dùng mình. Because the good bosses will spot you and say, that's the kind of employee. Agree? Đồng ý là không? So it's to your advantage to be loyal to your boss, regardless. Đối với quý vị đó, mình nên trung thành với ông sếp mình, tại vì mình có lợi. There's many more reasons why you should be loyal. Có nhiều lý do khác mà thầy không có thời giờ mà nói. I'm running out of time. I'm hungry. Okay? Again, we running out of time. Okay? Is it clear? So then you scale up. Shouldn't be loyal. You be loyal to the president of the company. Nó bị cũng tương tự như vậy. Quý vị cũng nên trung thành với ông sếp, ông chủ hãng. Agree? Right? That's just smart. Cái đó là cái khôn ngoan của mình. Cái đó là cái đạo đức của mình. Let's be smart. Let's be virtuous. Okay? Does it go to the governor of the state of California? Người trung thành với? No. I didn't go so far, right? You go as far as the mayor, Mr. Beaumont says. Ông này nói tôi sẽ trung thành tới được ông thị trưởng thôi, thị xã thôi. Tại vì chuyện là tư nhân với là công nhân nó khác nhau. Ông nói tàu thì được, mà Mỹ thì không được. What's another reason why cái ông này cứng đầu vậy? This is so hard to sell. Ông này cứng đầu. I don't have enough time today. Ngày nay thầy bực mà nói, I'm very upset because I don't have enough time. Ngày nay hết thì giờ rồi. Shall we continue next week? Tuần sau mình nói tiếp là sao? Because I'm upset. I'm kidding. So, yes. Yes. Right. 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 But you have to understand, yeah, absolutely. You also have to remember that for people are Confucius, okay? The reason Confucius came along is because the king recognized him and told him to teach. So maybe you get nothing out of the king, but he's the one who got Confucius, who got Confucius to teach you. So you see, you have to take the king with both bad and good. You cannot you only look at the good alone. That's not how it works. The same thing when you look at your wife, your husband. You have to look at both the good and the bad. Okay? Quý vị phải nhìn đó, đừng có nhìn một cái thiên kiến như vậy. Con người phải nhìn đến cái hay, cái dở người ta luôn. Không thể chỉ chọn cái hay. You cannot say, I love you only as long you're good to me. And if you are not good to me, I don't love you anymore. Then what kind of person are you? Quý vị thấy không?
Nếu như mình chỉ thương người ta tại vì người ta tử tế với tốt của mình thôi, thì mình có người mình là cái người gì, khi người ta xấu mình bỏ đi, thì con người mình vô tình vô nghĩa. You really have no loyalty. Okay, that's why you don't worry. My point is, I'm not going to argue with you. My point is my point is that even if someone is bad, the king is bad. Mặc dù ông tổng thống là người xấu, ông vua là người xấu, do not judge them. Đừng có phán xét người ta. You worry about you being a good person, a loyal subject first. Let history take care of him. Let him take care of himself. Let things take care of themselves. Mình chỉ lo cái đạo đức của mình thôi. Mình không có lo cái chuyện người ta làm, nó không phải chuyện của mình. Okay, người ta sai, kệ người ta. If they're wrong, they will reap the consequences of their bad actions. You don't have to judge. Mình không cần phải phán xét người ta, mình không cần bác bỏ người ta, mình chỉ lo cái chuyện mình làm đúng thôi. You worry about doing the right things for yourself. That's the message. Is that clear? This is why the Chinese culture advocates loyalty for that reason. Bởi vì đời xưa Đức Khổng Tử mới dạy là tôi trung vì vậy. Là tôi trúc là một cái đạo đức của con người. Mình làm sống trong đạo đức cái đã. Ông vua không tốt là chuyện của ông vua. Mình làm chuyện của mình. Okay? If the king is a bad king, which most of them are, it's their problem. You become a virtuous and loyal subject first. That's what Buddhism is about. Phật giáo là như vậy. Đạo đức là như vậy. The way of virtue is like that. Is it clear? Don't judge people. There's no need to judge people. Không cần phải phán xét người ta, chuyện người ta. Okay? Agree, disagree? Đồng ý là không? Ông nói nhất định sức Mỹ là ông tin như vậy. Yeah. There's sometimes you have bad kings and bad presidents, but the system is there. You're loyal to the king as part of your loyalty to the entire country, the entire system. You cannot say this president is bad, therefore the system, and I'm not loyal to him. If you're not loyal to your president, you are also disloyal to the entire system that brought him up there. Okay. Well, we will have to agree to disagree today. Bữa nay tới hết giờ rồi. Ông nhất mình không đồng ý. Cái người tu hành phải hiểu như vậy đó. Mình sống trong cái đạo đức, mình sống làm chuyện đúng của mình thôi. Người ta làm chuyện sai là chuyện người ta. Đừng có phán xét người ta làm cái gì. Mình trung thành với sếp mình, trung thành với chủ hãng mình, trung thành với tổng thống mình, vua mình là chuyện mình nên làm. Trung thành với chồng mình, ok? Trung thành với vợ mình, ok? So from a Buddhist perspective, okay, I want to remind you that stop judging the king, stop judging the bad kings, the bad presidents. It's about you being a good citizen, being a good husband, being a good employee, being a good manager, being a good mayor, being a good governor. Okay, you be a good person. Don't worry about others. That's the spirit my đó là tinh thần của Đại thừa mình. Okay. So it's not. I know it's shocking for you to hear about how the extreme people would go to show your loyalty, but that's only an example of how people used to behave. Từ xưa ta có những hành động nó cực đoan như vậy. Okay. And let me tell you, finally, tôi có thể nói, I admire this hero. Thầy phục ông Dường. Tại sao? Not so much about his extreme thing. Tại vì thầy không phải là thầy phục cái hành động đó nó điên rồ của ông. Okay. Nó quá cực đoan. But I admire him from the spirit of what? Making a vow and not quitting. Phục trong cái đạo đức đó. Ông hay ở chỗ ông dám lập cái lời nguyện, tôi nguyện trả thù cho Chúa của tôi và không bao giờ ngừng lại. That I admire.
tremendous, để phục những cái người như vậy. Why? Because you have that kind of mindset. You turn that, make a vow for rebirth to the Pure Land. You surely will go to the Pure Land very quickly. Với cái tinh thần như vậy, quý vị phát cái nguyện, thay vì đi bảo vệ đeo thù người ta, phát cái nguyện tôi sẽ đắc vãng sanh, thì quý vị sẽ đắc vãng sanh rất là lẹ. Không có gì có thể chặn quý vị lại được. Chắc chắn mình sẽ được vãng sanh. If you make that vow and after that, no one can be in your way of rebirth to the Pure Land. That's it. You will get rebirth this lifetime, very likely. That's what interests me about this story. Thầy thích câu chuyện là cho đó, nhưng mà thích câu chuyện là cho ta thù đâu. Ok. Câu chuyện này thì muốn cho con nhớ những câu chuyện này, để nhắc câu chuyện này, ý nghĩa là cái nguyện đó. Mình sẽ tập cái nguyện rồi, không bao giờ dồn cái lòng hết. Ngày đêm nghĩ mọi cách để mà đạt cái nguyện đó. Đó là cái bài học của cái ngày hôm nay. So my lesson today is not about revenge. Okay, it's not about loyalty. It's about making a vow and devoting all your resources, all you have to accomplish the vow. That's what great men do. Is it clear? I made a roundabout to tell you this principle. Ta kể câu chuyện dông dài để cuối cùng dẫn tới cái ý nghĩa như vậy đó. Là mình lập cái nguyện vãng sanh mà mình không bao giờ dừng lại. Bằng bất cứ mọi cách mình tìm cách để mà đi vãng sanh. You made a vow to rebirth. That's what the vow means in the Pure Land Dharma door. Cái pháp môn tịnh độ, cái nguyện ở ý nghĩa là như vậy đó. Quý vị thì nghe trước giờ, quý vị nghe chữ nguyện là tôi nguyện vãng sanh. Ý xin quê niệm di lơ sự thiên. Tối nào cũng đọc rất là hay, âm nhạc hay, just feel so happy, right? That's not vows, cái đó không phải là nguyện. Okay, is it clear? Cái nguyện là phải như là dự nhường mới gọi là cái nguyện. You make a vow for rebirth should be the same as the hero. Is it clear? That's why if you keep so many people, most of Chinese Vietnamese recite this every night, and they attain rebirth. Thì nhắc lại quý vị đã đọc cái lời cái tịnh độ văn biết bao nhiêu lần rồi đúng không? Để biết bao nhiêu kiếp rồi vẫn chưa được vãng sanh. Tại sao vậy? Tại vì cái nguyện nó chưa đủ cái quyết chí. I remind you, it's because your vow is there, but you are not sincere enough in making that vow. That's why you haven't attained rebirth yet. You hear me? Nghe rõ ràng không? Con lập nguyện là I made a vow for rebirth already. Oh yeah? Then why are you still here? Okay, thank you very much.